Yesterday, I had a call with 12,000 small businesses, representatives of these businesses. That's the engine of our country. People don't realize that. You know, you read all about the big ones, but these small business, when you add them up together, are really the engine, economic engine of our country. Sáng hôm nay Tổng thống Trump nói là hiện giờ là có 148 quốc gia đã đang bị ảnh hưởng coronavirus. Ông nói là hôm nay Hoa Kỳ đã vừa mới nói chuyện với lại hai láng giềng là Mỹ Tây Cơ và Canada để ngăn chặn lây nhiễm dịch Trung Quốc. Ông gọi là Chinese, ông tiếp tục gọi là đây là Trung Quốc, kia là virus Trung Quốc. Airlines and cruise ship companies, the Business Roundtable, which was fully attended, and it's all of the top CEOs of our country and beyond, frankly. The businessmen of really, these are world-styled businessmen. These are businessmen that control the biggest companies in the world. Many of them have taken hits, and many of them are just, going forward. Xin chào mọi người, chúng ta đang theo dõi phần tường trình trực tiếp của Tổng thống Donald Trump hôm nay là sáng thứ Bảy của Hoa Kỳ. Và đây là một trong những cái điều một lần nữa là quý vị thấy là chưa bao giờ có, là Quốc hội Hoa Kỳ lưỡng viện đã làm việc thâu đêm qua tối thứ Sáu, sáng thứ Bảy. Nghe nói là cái gói kích thích kinh tế chưa có chính thức, nhưng mà nó khá chính xác là đã tăng lên tới 2.000 tỷ, là khoảng chừng 10% của GDP của Mỹ. Bắt đầu là 1.000 tỷ, bây giờ là hai bên thương lượng thì họ cho rằng chưa đủ, cho nên thành ra kích thích kinh tế và hỗ trợ công dân Mỹ đã lên tới. Sáng thứ Hai thì lưỡng viện Quốc hội sẽ bỏ phiếu, nhưng mà hiện giờ thì con số đã được cho rằng là gần 2.000 tỷ để mà kích thích kinh tế và hỗ trợ công dân Mỹ, cho nên thành ra là 2.000 tỷ là bằng 10% của GDP của Hoa Kỳ. Chúng ta thấy tình trạng này là mỗi sáng là chúng ta thường có được cái phần ban đêm, thì chúng ta ở tiểu bang nào thì thống đốc của mỗi tiểu bang đều báo cáo tình hình cho chúng ta biết. Còn buổi sáng thì với tính chất là toàn quốc liên bang thì Tổng thống luôn xuất hiện cùng với những người ở trong vai trò trong nội các của ông để báo cáo tình hình và trấn an cho người dân. Và trong tất cả những thông điệp của ông thì trong vòng một tuần nay thì ông lặp đi lặp lại cái câu là ông cho đây là ông gọi đích thức nó là con virus của China. Cho nên nhiều người báo chí là hỏi ông là với vai trò của một người lãnh tụ, ông có nên nói những từ này không mang tới kỳ thị. Thì ông nói rằng trước đây ông không gọi nó, nhưng mà sau này thì phía Trung Quốc vừa mới ổn định lại cái vấn đề corona đã đưa ra những cái thông tin, những cái thuyết âm mưu nói là cái con corona này là đến từ quân sự của Mỹ, cho nên ông không thích cái điều này. Và ông cho cái đó là tuyên truyền của Trung Quốc. Và sau đó thì ông đã bắt đầu tiếp tục gọi cái con COVID-19, cái con corona này là virus Trung Quốc. Chuck Schumer, they're all up there. Kevin McCarthy and Nancy Pelosi. They're all negotiating, and everybody's working hard, and they want to get to a solution that's the right solution. I think we're getting very close. We've also announced that we've moved tax day from April 15th to July 15th. Thông tin là sáng nay Dũng cũng có gửi là cái ngày khai thuế là thường là 15 tây tháng 4 thì bây giờ đã chính thức giờ qua tới 15 tây tháng 7, có nghĩa là 90 ngày. Cho nên thành ra Dũng mới nói là bình tĩnh mà sống, nhất là người ở Mỹ. Thường là có vấn đề là chúng ta sẽ thấy chính phủ sẽ đứng ra hỗ trợ chúng ta. Là công dân Mỹ, chúng ta đi làm đóng thuế và chúng ta có trách nhiệm, thì khi mà có vấn đề thì chính phủ cũng sẽ đứng ra để hỗ trợ chúng ta. Bình tĩnh trong lúc này là lúc mà quý vị kia là náo loạn lên, hoặc quý vị đưa những cái thông tin sai lệch là quý vị đang đóng góp vô cho cái sự náo loạn. Hãy bình tĩnh và bắt đầu chúng ta chọn một cái nguồn thông tin nào chúng ta tin tưởng và uy tín để mà chúng ta nạp vào não bộ của chúng ta. Thứ nhất là để cho mọi thứ nó đừng có rối loạn lên. Người ta thông tin cho thấy là nếu mà quý vị náo loạn tinh thần lên thì nó càng ảnh hưởng cái tâm lý và nó gây stress nhiều hơn nữa. Quý vị nào đến đây thì bây giờ trong lúc này là trong lúc mà Dũng thường khuyên mọi người, đây là lúc mà chúng ta chữa lửa nhà, chứ không phải là lúc ngồi để đổ lỗi là nhà cháy lửa từ đâu nha. Cho nên đừng nói chẳng hạn như Thành Cát nói là Tham Khan đã cảnh báo sự nguy hiểm vân vân.
trong lúc mà nhà của quý vị đang có vấn đề là chuyện đầu tiên là quý vị chỉnh đốn nó lại, rồi sau này chúng ta sẽ xem coi chúng ta làm bằng cách nào để ngăn chặn nó, chứ không phải lúc này là lúc ngồi đó đổ lỗi xem coi người này người kia đó là lỗi của ai, hoặc ai có thể làm cái này tốt hơn cái kia tốt hơn. Là cái tư duy đó là Dũng nghĩ là không giúp được cho công cuộc. Quý vị theo dõi cái trang này thì quý vị cũng thấy là Dũng không có dịch từ chữ nha. Cái cách của Dũng là Dũng dịch cái ý chính của tổng thống nói gì cho mọi người nắm bắt, chứ không phải là Dũng là trung tâm chuyển dịch mà dịch từ chữ, cho nên thành ra là đó là cái ý của Dũng. Which has responded in full force, helping to produce and supply much needed masks, swabs, sanitizers, ventilators, and everything else. There's a move on that's incredible right now. And by way of example, Haynes, thường là chúng ta thấy Quốc hội là chiều thứ Sáu là 4 giờ hoặc là 3 giờ là họ đã đóng cửa, Quốc hội sẽ không làm việc. Quốc hội nằm ở bên bờ đông nước Mỹ qua thịnh đốn, nhưng mà ngày hôm qua thì lưỡng viện đã làm việc cho tới khoảng chừng 12 giờ khuya, và sáng hôm nay là sáng thứ Bảy mà chúng ta thấy tổng thống đã xuất hiện báo cáo tình hình, là cho thấy là tổng thống cũng đã yêu cầu là đôi bên lưỡng viện phải ngồi cho tới lúc nào có được một cái sự thống nhất để mà ngày thứ Hai này để bỏ phiếu về cái gói kích thích kinh tế. Tổng thống nói rằng cái vấn đề bất bình của hai đảng hoặc là không thương lượng được trước khi bỏ phiếu ngày thứ Hai là không phải là cái lựa chọn. Tới ngày thứ Hai bỏ phiếu này là lưỡng viện, hai đảng, hai bên là phải có quyết định và thống nhất để báo cho toàn dân biết, vì hiện giờ là người dân đất đang hoang mang và kinh tế đang hoang mang. But this is something that right now, this is what it's incredible. And what the FDA has done, and Dr. Stephen Hahn, who's highly respected, came as just a highly respected man. He's been fantastic. He's only been here for a couple of months, and he's gotten thrown into the swim of it, and he's really standing up. But the FDA has really moved the mountains. I said it this morning. They moved mountains to get approvals on things that maybe work. We'll find out very soon. It won't take long. An example of the Pernod Ricard, which is this is really an example where we're repurposing alcohol. They went out and repurposed their alcohol production. Dũng đang nói về cái quan điểm từ xưa giờ Dũng ít có thành cát nữa. Tham Carton này kia, anh thành cát một lần nữa. Nếu mà anh cứ vào đây để mà nâng người này mà đẩy đạp người kia, đó là không phải là chính sách của cái diễn đàn của tôi. Đây là lần thứ nhì mình nhắc bây giờ bạn nhé. Mình nghĩ là như thế này, từ xưa nhà mình không bao giờ mà bày tỏ quan điểm chính trị của mình chỉ nói như thế này: thích tổng thống này hay không, đó là khi mà tới ngày bỏ phiếu rồi chúng ta biểu hiện cái quyền của chúng ta tại cái nơi bỏ phiếu. Nhưng mà hiện giờ ông là tổng thống chúng ta, whether you like him or not, he's still your president, so không có lựa chọn đó. Cho nên hiện giờ là trong cái lúc này là cái lúc mà chúng ta cần đứng sau một hình ảnh, một người lãnh đạo là tổng thống Trump để mà lèo lái cho đất nước của chúng ta, chứ không phải là chúng ta đứng lúc này để mà vạch lá tìm sâu và đổ lỗi. Nếu mà quý vị có cái quan điểm nào đó quý vị muốn bày tỏ, không có cái gì bằng là ngày 6 tây tháng 11 này quý vị tới những cái nơi bỏ phiếu, đó là cái nơi mà quý vị bày tỏ quan điểm của quý vị, nhất là quan điểm chính trị là quý vị ủng hộ ai hoặc không ủng hộ ai. Pretty incredible. FEMA Administrator Pete Gaynor, who is with us, will soon be providing you with an update on the center's operations. And FEMA's been incredible. We got them involved last week, very much involved, and now they're involved nationwide. We've dramatically expanded telehealth so Americans can see a doctor without leaving home, something which more and more people are using, and now they're really using it. And now the ones that are using it are loving it. And I think we're going to change the way our country functions medically and probably in other ways because of what's going on right now. This will reduce the chance of infection and preserve hospital capacity, so it solves a lot of problems. Every American has a role to play in defending our nation from this invisible, horrible enemy. It really is. It's an invisible enemy. And we will be successful, very successful, hopefully very much sooner than people would even think. So we say stay at home and save lives. There's a time of shared national sacrifice, but it's also a time to treasure our loved ones.
Đây là thời gian chúng ta tập trung vô để lo cho bản thân, lo cho gia đình, lo cho người thân yêu của mình. Và chúng ta đóng góp cho đất nước, chứ không phải là thời gian để chúng ta chia rẽ và đặt lợi ích của bản thân riêng để mà giúp chúng ta vượt qua những giai đoạn này, Tổng thống nói. What you've done and the way you're responding has just been very special, something that we will never forget, that the history books will never forget. And we're going to have a great victory. We're going to be celebrating a great victory in the not too distant future. And I just want to thank Nếu mà chúng ta làm đúng những lời mà nãy giờ tôi khuyên thì trong vòng một ngày rất gần đây chúng ta sẽ chiến thắng. Và lúc đó chúng ta sẽ nhìn lại và chúng ta sẽ thấy sức lực của toàn dân Mỹ như thế nào và chúng ta thể hiện cái điều đó. He's done an incredible job. Mike, thank you. Please. Ông giới thiệu Phó Tổng thống Mike Pence. Để mà người này là người mà đại sứ của cái chiến dịch phòng chống corona do Tổng thống bổ nhiệm là Phó Tổng thống của Hoa Kỳ Mike Pence. Thank you, Mr. President. The White House Coronavirus Task Force met today. We briefed the President on our latest recommendations. We continue at the President's direction to lead not a whole of government approach, but a whole of America approach. You just heard the President describe one inspiring story after another. At the way the American people are responding, the way American businesses are responding. Chúng ta dừng thấy là hai người thường là Phó Tổng thống và Tổng thống thì cả tính nó phải khác nhau. Đó là cái chủ ý của mỗi đảng. Thì ông Mike Pence rất là điềm đạm. Ông là một người rất là con chuyên ở bên đạo, về bên tôn giáo, về bên đạo Thiên Chúa. Ông Tổng thống Trump cũng là cùng đạo, nhưng mà cái tính của ông thì trực tính và ông là cái người mà phải nói là rất là thích lãnh đạo và bề nổi. Còn ông Mike Pence thì chúng ta thấy là cái mặt nó ngược lại, đó là cái chính sách của tất cả mọi đảng. Họ không bao giờ muốn tổng thống và phó tổng thống có chung cái suy nghĩ với nhau hoặc là có quá nhiều dòng điểm với nhau, luôn cả cái tính tình thì nó lại một là cánh tả, hai là cánh hữu, thì luôn luôn là bên này kẻ thiếu người thừa ta bù đắp. Cho nên chúng ta thấy phó tổng thống của chúng ta là ông Mike Pence, ông điềm đạm hơn. Như ngày hôm qua trong buổi họp báo thì có một câu hỏi, một vị phóng viên hỏi hơi hóc búa, tổng thống trả lời ngay. Ông Tổng thống Trump ông phán lại ngay, ông cho là những câu hỏi đó là mang cái tính cách độc địa, độc ác, không có giúp được cho người dân, ông từ chối trả lời. Nhưng khi câu hỏi đó được đặt cho Phó Tổng thống thì Phó Tổng thống trả lời ngay và hai câu thôi: bình tĩnh mà sống và đương đầu chứ đừng có hỗn loạn. From American businesses, the President spoke yesterday to thousands of small businesses. We spoke to manufacturers yesterday, and in fact, hiện giờ là ông Phó Tổng thống nói là hiện giờ tiểu thương là đang bị trầm trọng, cho nên thành ra chúng tôi sẽ đặt cái gói kích thích kinh tế này và quan tâm vào cho trong tiểu thương nhiều để mà trấn an họ, vì tiểu thương là cái nòng cốt và cột sống của Hoa Kỳ. Xin cảm ơn lãnh đạo của các tôn giáo đã giúp cho nước Mỹ đang lèo lái qua cái thời buổi khó khăn này. Cái thời điểm này cần nhất là cái vấn đề tinh thần của chúng ta, cho nên Phó Tổng thống gửi lời cảm ơn tất cả những lãnh đạo của các tôn giáo. One thing the President and I promised was to remind people that on the weekends that you're not in the pews, it's still a good idea to, if you can, to go ahead and make that donation, because all the ministries are continuing to play a vital role in our communities, and we encourage your continued support. The President and I are grateful that the American people are listening to state and local authorities and putting into practice all of the. Tổng thống, tôi muốn gửi tới lời cảm ơn tất cả những công dân nào đã giúp tuân thủ. Có nhiều người hiện giờ thì chưa có 100%, nhưng mà thật sự là cũng đáng khen là công dân Hoa Kỳ hiện giờ đã làm đúng theo cái tiêu chí mà Tổng thống và tôi kêu gọi là mọi người không nên đi ra đường hoặc là không nên tụ tập khi mà không cần thiết. That number does not include county hospitals or healthcare labs around the nation, some 15,000 in number. And among the number of the more than 195,000 that have been tested, it's important to remember that only 19,343 at this moment have tested positive for the coronavirus.
We continue to urge state. Con số ông cho thấy là hiện giờ là khoảng có 200.000 công dân Mỹ đã xét nghiệm, và trong đó thì là có khoảng 20.000 là bị bị dương tính, có nghĩa là khoảng 10%. Thì có nói là nếu mà bây giờ đó là tổng thống và phó tổng thống thay đổi cái chính sách là nếu mà không có bị triệu chứng thì không nên đi xét nghiệm, tại vì có nhiều người hiện giờ họ xét nghiệm vì họ lo ngại, và cái điều đó nó sẽ làm gây thêm cái sự mà ùn tắc cho những cái cơ quan chức năng. Ở Mỹ là bắt đầu chúng ta đã thấy có những cái trạm mà để cho xét nghiệm, nó gọi là ngồi trong xe để xét nghiệm, không cần phải đi xa. Nhưng mà hiện giờ những cái trạm xét nghiệm đó là chúng ta phải có lời giới thiệu của bác sĩ tư nhân của chúng ta, hoặc là phải có cuộc hẹn, chứ không phải là muốn đến là đến. Through the very traditional means of federal emergency management at FEMA. Secretary Carson will describe decisive actions the president alluded to bring foreclosure relief to Americans. And on the subject of supplies, in a moment, you will hear of not only the progress that we're making on testing, but on Monday, we'll be detailing for the American people the progress that we are making on the president's strategy of procuring more personal protective equipment and medical supplies, allocating them through the system of FEMA, and continuing to urge conservation by Americans. In fact, I'm pleased to report to the president today that HHS just placed an order for hundreds of millions of N95 masks that will be being made available. Bộ Nội an thì bắt đầu đã ra cái lệnh cho tất cả những công ty tư nhân của Hoa Kỳ, giống như là trong cái thời chiến thì chính phủ Mỹ đã sử dụng cái luật thời chiến, có nghĩa là tất cả những công ty tư nhân của Hoa Kỳ là phải làm sản xuất những cái thiết bị y tế và những cái thiết bị cần thiết cho Bộ Y tế, chứ không phải là vấn đề mà họ tập trung vô lo vấn đề túi tiền của họ nữa. Cho nên thành ra là Bộ Nội an đã bắt đầu làm việc với tất cả những công ty như là công ty 3M, 3M để mà bắt đầu sản xuất những cái điều mà thiết bị tất yếu. Thì sắp tới đây chúng ta sẽ dư và chúng ta không cần phải lo cái vấn đề này. Tổng thống nói trước đây thì những cái công ty này họ chỉ sản xuất để mà cung cấp, để bán, để tiêu thụ thôi. Còn bây giờ họ đã được lệnh để cung cấp để cho trực thuộc cho Bộ Y tế và phục vụ để mà cho những người mà hỗ trợ để trong cái vấn đề ngăn ngừa phòng chống corona. Ông đang nói về một trong những người trong nội các của ông, là một trong những người, phó tổng thống nói là trợ lý của ông có một người bị nhiễm, nhưng mà an tâm là người này đã khỏe và đang bình phục. Bản thân tôi và bản thân của tổng thống không có tiếp xúc với người này, cho nên thành ra quý vị yên tâm về vấn đề mà một trong những người trợ lý của tôi đã bị nhiễm. Vì vấn đề đó cho nên tôi không cần phải xét nghiệm. Nhiều người hỏi là nếu mà trợ lý của tôi bị, tại sao tôi chưa xét nghiệm? Vì ông nói là tôi không có tiếp xúc với người này, hoặc là người này trong cái thời gian bị nhiễm không có ở gần tôi, cho nên thành ra không có lý do gì tôi phải đi xét nghiệm. Lê Ngọc ơi, trong lúc này đừng có hỏi những câu hỏi bên lề nha. Chúng ta tập trung vô trong cái vấn đề mà tổng thống đang đưa ra. Bạn đưa ra những cái câu hỏi đó tôi không trả lời trong lúc này được, nó sẽ chi phối. Mình tập trung vô coi tổng thống và phó tổng thống đang nói gì, và mình cố gắng chuyển dịch lại những cái thông điệp của tổng thống đưa ra, của Tòa Bạch Ốc đưa ra. Cho nên những cái vấn đề bên lề các bạn gác qua nên nha. As the president says often, remember we're all in this together. And also remember that for most Americans, the risk of serious illness from the coronavirus remains low. Ông nói đó một lần nữa là bình tĩnh. Thực sự là phần lớn của người công dân Mỹ mà nói là bị nhiễm và bị nặng là rất là thấp. Dĩ nhiên là nghe nhiễm thì ai cũng hoang mang, nhưng mà nó nhiễm cũng giống như là chúng ta cúm hàng năm thôi, cho nên không có gì mà phải quá sợ, quá hoang mang. Geneva Wood, she actually is at the Life Care Center in Kirkland, Washington. She is not only a grandmother, she is a great-great-grandmother, 90 years young, and she tested positive for the coronavirus on March 6th. But by all accounts, she's doing well. She wanted America to know there is hope, and her strength and her enthusiasm is truly an inspiration to the nation.
As the President said many times, we're going to get through this, come out stronger than ever before. And we'll get through this as Americans together. Thank you, Mr. President. Thank you very much. Thank you, Mike. Thank you, Mr. President, Mr. Vice President. As I told you earlier last week, we are in the process and are effectively transitioning to large-scale testing by leveraging all the components of the American healthcare system. When we started, it was CDC only. Then it was the state public health laboratories. Now we're transitioning into the mainstream of American testing with many of the companies that the President invited in the Rose Garden just a week ago. So currently, 91 public health laboratories, state public health laboratories, are up and running in 50 states, the District of Columbia, Guam, and Puerto Rico. This is our curve, and I want to be very clear about this, that this only accounts for CDC, state public health laboratories, and the laboratories that are members of the American Clinical Laboratory Association. These are the main reference laboratories: LabCorp, Quest, Mayo, ARUP, BioReference Labs, and Sonic Healthcare. It does not account for the well over 10,000, 15,000 hospital-based labs, many of which are doing testing, for whom we will get data this week to give you an overall roll-up. As you can see, over 195,000 people in America have completed their testing. That means tests plus results. This does not count the people whose tests are in process. Ở đây là con số cho thấy là 195.000 đã xét nghiệm và đã có kết quả, chứ không phải là chỉ có xét nghiệm không. Trước đây thì chúng ta cũng thấy là nhiều khi có những người là cả 300-400.000 xét nghiệm nhưng chờ kết quả. Còn cái này là ông cho thấy con số là đã vừa xét nghiệm và đã có kết quả. Now, I do want to make it clear that although testing is becoming more available, and Dr. Fauci will definitely emphasize this more, there are priorities for testing. And clearly everyone across the country should understand that those hospitalized or in an ICU are a priority for testing. Symptomatic healthcare workers, for obvious reasons, we want to make sure that their health is preserved and that they are not going to spread to those who may be seriously ill. Symptomatic people in long-term care facilities. As the Vice President has highlighted, and we've said many times, elderly in our society have a much higher mortality rate, much higher serious complication rate. Symptomatic individuals over 65, symptomatic individuals who have underlying conditions like chronic heart disease or liver disease or other types of chronic diseases, patients in public health investigations, and there are local priorities around the country, particularly healthcare workers for testing. And Dr. Fauci is going to emphasize this about the types of people who may not be to be tested. Testing is going well, it's ramping up, but we should still have priorities. Finally, I want to talk about the community-based testing sites. I know they're popular now because there's now an acronym, which I'm sure the Vice President doesn't appreciate, CBTS or CBT sites. We talked about these earlier in the week, and I wanted Ông đang nói tới vấn đề là những cái khu mà trước đây là chỉ có xét nghiệm ở tại nhà thương hoặc là tại trung tâm gửi xét nghiệm về cho trung tâm của CDC. Bây giờ là Mỹ đã cho ra những cái trung tâm mà xét nghiệm tại địa phương, và chúng ta sẽ thấy cái điều này là Tổng thống không có được sự yểm trợ của Tổng thống, nhưng chúng tôi đã thuyết phục ông và chúng tôi làm điều này để mà trấn an mọi người dân. This curve will continue to increase as testing becomes more widely available, as the great American healthcare industry continues to increase the availability of tests and the throughput of those tests. Thank you, sir. Thank you very much, Dr. Fauci. Thank you very much, Mr. President, Mr. Vice President. What I'm going to do just over the next minute or so is maybe... Đây là hình ảnh quen thuộc của ông trưởng bộ nó gọi là nhiễm ở trong cái trực thuộc của Bộ Y tế. Thì bác sĩ Anthony Fauci này là khuôn mặt quen thuộc rồi. Ông là bên bộ mà học về bên về bên dị ứng và lây nhiễm của Hoa Kỳ. Lời nói của ông hầu như là trong 4 tuần qua là coi như là được coi như là kinh thánh, coi như là cụ âm chân kinh. We've mentioned that multiple times. We often get asked, how do you know you're having an effect?
because there are two things that are going on at the same time. They may be confounding. Well, I can tell you for sure. Ông đưa ra hai cái hình cho chúng ta thấy là nói là ủa tại sao phòng chống đồ này kia mà cái con số vẫn leo tăng. Cái màu xanh cho thấy là nếu chúng ta không phòng chống thì cái màu cam nó có thể diễn biến xảy ra giống như bên Ý. Hiện giờ vì chúng ta phòng chống cho nên chúng ta vẫn thấy con số nó vẫn leo, nhưng nó không có leo quá đỉnh ngoài tầm kiểm soát của chúng ta giống như là bên Ý. Đó là mục tiêu. Có nhiều người không hiểu nó là phòng chống thì đáng lẽ con số nhiễm phải ngưng chứ. Không, coi nó sẽ lây nha, nhưng cái mức độ nó sẽ nằm trong tầm kiểm soát chúng ta, chứ đừng có để ca nhiễm mà nói là sợ. Anh Thơ sợ nhất là giống như bên Ý là nằm ngoài tầm kiểm soát, là lúc đó nó mới trở thành đại dịch. Ông dùng cái chữ mitigation đó. Mitigation là cái chữ là xoa dịu theo cái ngành ở trong ngành y. Xoa dịu là làm cho cái mức nguy hiểm của cái dịch này nó giảm lại, nó không gây tới cái mức lượng tử vong cao như ở bên Ý. Còn khi mà bên Ý nó đang xảy ra như vậy, có nghĩa là cái mitigation đó, cái mức độ nguy hiểm tử vong nó không giảm. Cái đó mới là cái điều đáng sợ chứ không phải là ca nhiễm. Đó, ông nói là không phải vì cái sự hoang mang mà nhiều người đòi đi xét nghiệm. Ông nói là không phải ai cũng cần xét nghiệm, chỉ có những người nào cảm thấy là có triệu chứng thì nên đi xét nghiệm. Tại vì trong cái mùa dịch này, mùa cúm, thì đôi khi chúng ta lại nhầm lẫn bị cúm bình thường hoặc là cúm corona, thì thành ra là cần đi xét nghiệm. Còn nếu những người nào không có triệu chứng bị cúm bây giờ thì không cần phải xét nghiệm. For the healthcare workers who are taking care of people who have coronavirus disease. So what we don't want to do is to have a situation where we do have disparities in availability of PPEs now, and we're working hard to correct that. But currently today, we want to make sure that the people who are taking care. Nếu mà quý vị muốn nghe tiếng Anh lớn thì quý vị có thể tự mở TV hoặc vào Internet để xem. Còn bên này là Dũng, nếu mà mở tiếng của ông lớn quá Dũng không nghe được và Dũng sẽ không có chuyển tải là được. Cho nên thành ra là quý vị đừng vào, mà Dũng đã làm đang trong cái yêu cầu đây là tốt nhất cho cái môi trường của Dũng để mà Dũng có thể chuyển dịch lại cho quý vị nha. Còn nếu mà quý vị nào nói là Dũng mở tiếng của ông nói lớn lên được thì quý vị có thể vô trực tiếp trong đài truyền hình của Mỹ. Họ đang tường thuật trên toàn nước Mỹ, và trong Internet quý vị có thể xem. Some of the things like ventilators that you might need. So let's pull in this together and we will get through it. I promise you. Thank you. Ông nói là nếu chúng ta đoàn kết với nhau thì ông nói là đây là cái trong thời gian ngắn thì chúng ta sẽ hạ cái con Covid này. Ông hứa cái điều này, ông nói ông tin tưởng cái điều này. Federal response for all operations on behalf of the White House Coronavirus Task Force, who oversees this whole of nation response. HHS will continue to provide their matter expertise on health, and pursuant to the nationwide emergency declaration, FEMA, in coordination with HHS, is assisting state, local, tribal, territorial governments and their other eligible entities with health and safety emergency protective measures on behalf of the American public. As of yesterday, 50 states, the District of Columbia, 5 territories, and 1 tribe are working directly with FEMA under the nationwide emergency declaration for COVID-19. In just 24 hours, we've obligated $100 million to states, territories, and tribes. A little bit about supplies. It is of the utmost importance that requests for assistance, especially for critical supplies, get routed through proper channels as soon as possible. And we ask everyone to follow the normal procedures FEMA uses in a natural disaster. There's no different procedure for the COVID-19 pandemic. But remember, you can still order supplies from your regular vendors and buy it on the open market. Buy it where you can find it. We will reimburse you. If you buy medical supplies from foreign sources, it is reimbursable. Buy America does not apply. Ông đang nói với tất cả những cơ quan y tế nào, những nơi mà điều trị bệnh nhân, mà nếu mà hiện giờ đang thiếu thiết bị thì có mua tất cả những thiết bị ở đâu cũng được. Mua cả của Trung Quốc cũng được, chính phủ sẽ hoàn trả tiền lại cho quý vị. Trong thời điểm này đã có cái luật Stafford, có nghĩa là trong thời buổi chiến tranh, là nếu chúng ta tìm tới những người nào hỗ trợ chúng ta được thì cứ tìm tới. Chính phủ không có cấm là phải mua đồ sản xuất của Hoa Kỳ. Cho nên nếu mà những cơ quan y tế, những cái nơi mà điều trị bệnh nhân,
Nếu cảm thấy là có thể có cái nguồn cung cấp y tế nào mà phải mua trước rồi chính phủ trả tiền lại thì cứ nên làm. To get states, tribes, territories, and others what they need. And then finally, what we are doing here in Washington, D.C., again, this is a whole of government response. Like all emergencies, response is most successful when it is locally executed, state managed, and federally supported. We can't say that enough. Số tiền tài trợ đã nói ngày hôm qua rồi, dẹp đề tài đó đi nhá, tào lao quá. Coordination, Response Coordination Center. And additionally, all 10 FEMA regions across the country have been activated. The FEMA regional administrators will continue to coordinate closely with governors, state emergency managers, state public health officials to determine the type. Trong lúc này mà chỉ nghĩ tới tiền, cái quyền lợi của mình không à. Thank you very much, Pete. Appreciate it. Ken, please. Well, thank you, Mr. President and Mr. Vice President, for your tireless leadership here. I also want to thank the fellow task force. Ông này là bộ trưởng ở bên vấn đề housing. Housing là vấn đề hỗ trợ nhà cửa. The fellow Americans. You know, part of the American dream is having a home. And sometimes people say, well, what does housing have to do with health? It has everything to do with health, having a safe home. Nói là nếu mà tôi làm bên bộ trưởng về bên nhà cửa thì liên quan gì tới vấn đề y tế và sức khỏe, và nó có, tại vì nhà cửa sạch sẽ và đủ cơ nơi cho người ta thì người ta mới có thể phòng chống được Covid. Chứ mà họ cơ nơi của họ mà họ không có nơi sống đúng theo tiêu chuẩn thì nó sẽ trở thành cái vấn đề vấn nạn cho cộng đồng, cho xã hội. And the CFPB is very happy with all this as well. And it's really all about helping our people, recognizing that they're being severely impacted by the coronavirus. And we've also asked the various services of mortgage loans to exercise forbearance for anybody who's having difficulty. It is important, if you're having difficulty, to actually contact the people who have made the loan, who established the mortgage, because it doesn't happen automatically. What does happen automatically is that we cover all 8.5 million people in terms of the moratorium on foreclosures and evictions. Đang nói vấn đề là ông sợ là sắp tới vấn đề mà kinh tế khó khăn thì nhiều người không có chi trả được tiền hàng nhà hàng tháng thì sẽ bị chủ họ đuổi, thì sẽ không có cơ nơi, thì nó sẽ gây thêm cái nạn mà vấn đề là Covid lây nhiễm. Cho nên thành ra hiện giờ chính phủ đang đưa ra những cái gói, những cái chương trình để hỗ trợ và để mà trì trệ lại vấn đề mà những người không trả được tiền thuê nhà sẽ không bị đuổi. Try to force people to do it because they want to do it. People are stepping up and saying, what can we do to be helpful? As far as housing choice vouchers, Section 8 is concerned, the April vouchers will be sent out next week. In May, vouchers are already being worked on. And we're also staying in contact with all the stakeholders, the advocates for low-income housing, as well as other stakeholders to make sure that we're doing things that are most helpful to them. And additionally, we've extended the deadlines for healthcare and multifamily financial reporting requirements. And that's for over 20,000 multifamily and healthcare borrowers. Ông nói là chính phủ đã bắt đầu gửi ra những cái phiếu để mà hỗ trợ những gia đình mà thu nhập thấp. Những cái phiếu hỗ trợ này là hầu như để giúp cho họ để mà trả tiền nhà. Cũng giống như là thí dụ mỗi tháng mà chúng ta phải trả 2.000 tiền nhà thì những cái phiếu này nó sẽ giống như lo tới 50% cho chúng ta. Cho nên thành ra họ gửi ra cho hơn 20.000 căn hộ. Và hiện giờ là chính phủ đang tiếp tục xem coi những người nào cần hỗ trợ ở trong cái vấn đề này. Những người này thường thường họ nằm trong chương trình housing rồi nha quý vị. Chương trình housing là chương trình được hỗ trợ của chính phủ. And have to start all over again. So for those who are worried about the money that's being spent, if you don't spend the money and deal with this now, it's going to cost a whole lot more to try to build all this up again.
And as was mentioned, Ông nói đó là ông nhắc nhở là những người nào mà đang sợ là thâm hụt kinh phí như là của chính phủ để lo những chương trình này, nếu mà bây giờ không bỏ tiền vào thì còn sẽ đau đầu dài dài nữa. Cho nên thành ra là thà bỏ tiền vô chữa bệnh bây giờ còn hơn là để sau này là có tiền mà không được chữa bệnh, chữa không được bệnh. Quý vị ngưng lại những cái câu hỏi đi nha quý vị, để chúng quý vị nghe những cái thông tin. Quý vị không thôi Dũng sẽ tắt đi cái tương tác. Dũng để cái tương tác là không phải để cho quý vị đưa ra những cái ý kiến của quý vị. Thí dụ mà để đây là để mình nghe cái phần trong này. Okay, so for those people that have lost their job already or they're worried that they're about to lose it tomorrow, what do you want them to do right now? Những người mà đã vừa mới mất việc và sẵn sàng chuẩn bị họ sẽ mất việc thì tổng thống nói gì với họ? A very strong position. We want to keep everything together because we think we're going to have a tremendous bounce back. Now, some people agree with that very strongly. Some of our top economists, they think we're going to have a very, once we solve the problem of that we're working on, the medical problem. So we want them to keep their jobs, stay where you are, and we'll see what happens. Now, if they don't, we have unemployment, we have checks, we have a lot of things happening. Các chuyên gia kinh tế của Hoa Kỳ nói là Mỹ sẽ vững sau khi mà chúng ta giải quyết được corona này thì kinh tế của Mỹ sẽ trở lại. Còn cái vấn đề mà những người mà đã mất việc làm hay sắp tới đã mất việc làm thì cứ hưởng những cái tiền mà thất nghiệp trước, sau đó là tiền hỗ trợ của chính phủ sẽ tới. One of the features of that is that the federal government would be able to control the output, whether it's masks or ventilators, get it to the most areas of need, and control the pricing to keep it at a market level so it's not price gouging. One of the things we're hearing from governors, they can't find supplies and prices have gone up. So you've talked about the act, sir, but you have not yet compelled any companies. Why not? Because we have so many companies making so many products, every product that you mentioned. Ở bên nói về bên thống đốc của tiểu bang New York, ông than phiền là hiện giờ giá cả đang leo thang. Nhiều công ty lợi dụng thừa nước đục thả câu đã đẩy giá quá cao, hoặc là thống đốc nói rằng tiểu bang đang thiếu thiết bị thì tại sao tổng thống không có những cái lệnh gay gắt hơn, những cái gì siết chặt những công ty này hơn. Thì tổng thống trả lời gì có quá nhiều công ty chúng tôi đang làm, nhưng mà quá nhiều công ty cho nên trong cái thời buổi này là chúng tôi đang chữa lửa, còn vấn đề này là vấn đề chưa phải là hàng đầu. Because otherwise, it's going to be, we could be very unfairly. Direct them to the places in greatest need. We are directing states, and sometimes we'll be competing against states, which I don't want, and we'll drop out of the bidding. We want the states to go first. And you know, what we're doing is we're helping states. That's what we want to do. Same thing with the testing. We're helping states get to where they want. Quý vị ngưng lại những cái phần mà quý vị tương tác qua lại nếu mà nha, để lúc này cho mọi người nghe và để Dũng chuyển dịch. Quý vị gửi những cái thông tin tương tác này, quý Dũng không làm được cái việc của Dũng. Ông nói rằng vấn đề mà thiết bị từ sắp tới là chính phủ sẽ yêu cầu các công ty sản xuất gửi trực tiếp và hỗ trợ đến cho các tiểu bang. Cho nên hiện giờ trước mắt thì nhiều tiểu bang đang cần cái sự hỗ trợ. Thì mình không muốn là tiểu bang này và tiểu bang kia đấu thầu với nhau, tranh đấu với nhau, đẩy cái giá đấu thầu lên cao. Cho nên thành ra chính phủ sẽ sử dụng cái quyền của chính phủ, bắt những công ty sẽ sản xuất theo cái mức giá mà theo cái tiêu chuẩn, và sau đó là những cái hợp đồng đó sẽ được đưa trực tiếp đến cho tất cả các tiểu bang để tránh cái phần mà trong cái lúc này mà nhiều công ty lại đẩy giá sản xuất lên. This is the first time there's ever been a case where you want people not to work. It's always, you want to create incentive to work. We're creating not an incentive not to work, but the fact is we're asking people not to work because of we have to stay away from each other. If we're going to kill this horrible hidden enemy, we have to stay away. So there's never been a thing like this in the history of the world, and other nations are doing similar things, some effectively, some not effectively. They're doing similar things. We are creating a package that's going to keep companies together, keep workers paid so they can live and sustain. We'll see what the timing is. The biggest thing we can do is get rid of the problem. The problem is exactly what we know, the medical problem. We want to have this whole
incredible situation that it can start right away. Not that all these companies break up, all the workers are out of jobs, you can't put them back together, and it would take years to put them back together. Because we had the greatest economy in the history of the world until we got hit by this problem. And we can be back very, very quickly. And it's our intention to be back very, very quickly. So we're doing a package, the likes of which nobody's ever done before. I'm obviously the one that has to approve the different things and the recommendations of the different things. And like buybacks as an example, and stock buybacks. I didn't like it the first time, and this time I'm saying, you're not doing it. I don't want money to be used for that. I want money to be used for workers and for opening businesses, keeping businesses, not buybacks. And well, I am strongly recommending a buyback exclusion. You cannot buy back your stock. You can't take $1 billion of the money and just buy back your stock and increase the value. Please. On the subject of mass, Ông nói là những công ty trong lúc này đang chuẩn bị mà có cái tính cách là bán, nó gọi là stock buyback, có nghĩa là họ mua lại chứng khoán của họ để họ tăng cái giá. Họ sợ là chứng khoán của họ ngoài thị trường nhiều quá thì là người ta sẽ bán đổ, bán tháo ở ngoài thị trường chứng khoán thì giảm đi cái giá trị công ty. Nhiều công ty trong lúc này họ chơi theo cái chính sách là gọi là stock buyback, họ bỏ tiền ra, họ mua lại những cái khẩu phần, những cái chứng khoán của họ ngoài kia để cho thấy là ít có chứng khoán của họ được bán, cho nên thành ra tăng cái giá trị lên. Thì ông nói ông sẽ có chính sách để cấm những công ty chơi theo cái chính sách là stock buyback để mà giảm đi cái giá trị hoặc là tăng cái giá trị ảo của công ty của họ. Protection to keep themselves and their families healthy. But I want to emphasize the supply of so-called N95 masks has been vastly increased in the country. Ông đang nói về cái mức độ sản xuất của khẩu trang N95 đã được tăng cường kia là khủng khiếp. What all the experts told us early on was that industrial masks that are used on construction sites, the president's very familiar with from his past life, are perfectly appropriate to protect healthcare workers from respiratory illness. But they didn't have the liability protection because they weren't created for hospitals. We worked with leaders in both parties. We added that protection that runs through 2024, that now the industrial N95 masks can be purchased by hospitals, purchased by states, purchased by HHS, and distributed through our system. So we're making those available. The supply has been, as I said, vastly increased. Ông nói là tại vì mọi người cứ đặt phần nói là phải cần có khẩu trang N95, nhưng mà thật sự khẩu trang mà hiện giờ những người đang trong công ty xây dựng sử dụng nó vẫn thích hợp và nó đã làm đúng cái tác dụng đó, cho nên thành ra là những công ty xây dựng họ đang đóng góp cho cái bên ngành y tế, họ đưa những cái khẩu trang mà họ không sử dụng. Well, let me let Pete Gaynor speak to that because FEMA will be HHS is now fully integrated into FEMA, and so as the requests come in, but obviously, as I'm sure the administrator will say, they're being prioritized to those areas with the highest need. Yes, sir. Pete? So within the National Coordination Center, we have a supply chain task force, and in basic sense, we're trying to identify the universe of what's out there. So FEMA Administrator, đây là người mà điều hành ở bên bộ FEMA. FEMA đại diện cho những cái đây là cái bộ mà phòng chống thiên tai của Hoa Kỳ. Khi mà có những gì mà nó gọi là bão lụt, những gì mà nó liên quan tới thiên tai thì là cái bộ hành này đã đứng ra để đi tài trợ. Nó giống như là hồng thập tự, nhưng mà lại là hồng thập tự của chính phủ, chương trình của chính phủ và chính sách được chính phủ đưa ra về phòng chống và hỗ trợ cho vấn đề thiên tai của Hoa Kỳ. Là chúng ta sẽ thấy viết ngắn là FEMA. So we're trying to match suppliers with demand. So that's what we're doing right now. It's happening today. They can expect them to do. They're matching supply and demand. There's a range of requests across the country, and we're trying to match those again, supply and demand every day. Và chữ thập đỏ thì họ làm việc nó gọi là bất vụ lợi, phi vụ lợi, họ làm cho tất cả thế giới. Còn FEMA này là chỉ cho nước Mỹ mà thôi, và nó trực thuộc vô, nó là một ban ngành của chính phủ nội các của Hoa Kỳ. And I said, why aren't we sanitizing masks? You know, you look at the masks, I've looked at all the different masks. Some don't lend themselves to doing that, I think, but many do. And I said, why aren't we have very good
liquids for doing this, sanitizing the masks, and that's something they're starting to do more and more. Hỏi tại sao không dùng thuốc để khử trùng, để mà diệt trùng khẩu trang, thay vì là khẩu trang dùng một lần là bỏ đi. Thì hiện giờ chính phủ và nó bên Bộ Y tế họ cũng đang sử dụng điều đó, là họ khử trùng khẩu trang. Có nghĩa là khi mà chúng ta dùng khẩu trang, thí dụ không phải là khẩu trang của người khác mà khẩu trang của mình, thay vì mình dùng một lần mình ném đi thì mình có cái chỗ để mình bỏ khẩu trang của mình vào để mình khử trùng, và ngày hôm sau mình dùng. Thì Tổng thống nói là hiện giờ bên Bộ Y tế đang đi vào con đường đó, là để mà chúng ta khử trùng khẩu trang. Where you don't have to have PPE. I mean, I'm not going to tell you the day it's going to be there, but it's going to be a swab that you can stick in the nose of the person who is either infected or not, but that person doesn't need PPE, the person who's administering the test. So if you could do a self-administered test, stick it in a vial, hand it over. Ông nói là bây giờ là mục tiêu của Hoa Kỳ sắp tới đó là để cho cái người nào muốn xét nghiệm họ tự lấy nước bọt của họ, họ bỏ vào và họ đưa cho người xét nghiệm. Như vậy thì người xét nghiệm không cần phải đứng gần cái người mà dù cho là bị nghi nhiễm hay là không, để mà bị ảnh hưởng tới những người mà đi điều trị y tế cho người ta. Cho nên hiện giờ chúng ta nói là thiếu thiết bị cho những người y tá bác sĩ điều trị, nhưng mà trong tương lai sắp tới là cái người nào mà muốn xét nghiệm hoặc ấy thì họ sẽ tự đưa cái phần DNA của họ, nước bọt của họ, hoặc là tự họ lấy nước mũi, nước giống như là cái nước nó gọi là nước nhầy của trong mũi, để mà họ để cho ở phía bên y tế họ tự xét nghiệm cho mình. Như vậy thì những người mà họ làm công việc y tế họ sẽ bị ít mạo hiểm về vấn đề lây nhiễm hơn. That story is literally happening all over the country. And now with more Americans stepping away from elective surgery, including elective dental care, we're urging dentists around America to look at their supplies of N95 masks and make those available to our hospitals. But the great news is the president said, the American people are all doing this now. So allow me to say on behalf of the president, thank you for what you all are doing today, but we want to encourage people in business. Phó Tổng thống nói một lần nữa là Tòa Bạch Ốc đại diện cho Tổng thống, tôi xin cảm ơn tất cả công dân đã làm vai trò và trách nhiệm của họ. Nhưng mà chúng ta đừng ngừng ở đó, chúng ta đây là khởi điểm bắt đầu thôi, chúng ta phải tiếp tục. Some of the doctors on the front lines of this crisis are saying. You mean the ones that are saying good things or bad? These are doctors who are talking about the shortage. Nói là tôi muốn nhắc tới những lời của những người bác sĩ mà hiện giờ đang ở những tuyến đầu mà đang chữa bệnh cho nhân viên. Họ nói gì? Chữa bệnh cho bệnh nhân. Dr. Mel in Illinois says if this is a wartime situation, then now is the time to act. Chúng ta cũng thấy là Tổng thống Trump, ông không có thích những cái thông tin tiêu cực. Những phóng viên nào đưa những cái thông tin tiêu cực, một là ông trả lời rất ngắn gọn, hai là ông đẩy qua một bên. Ông cho rằng trong cái lúc này là cái lúc tiêu cực không giúp được trong vấn đề. Well, I'll tell you the way I look at it. So, many administrations preceded me. For the most part, they did very little. Tôi nói là những chính quyền trước tôi, những vị tổng thống trước tôi thì thật sự họ chưa bao giờ đương đầu với những cái tình trạng như thế này. Nếu có thì nhỏ hơn, và họ cũng chưa bao giờ làm hơn được những gì tôi đang làm. Now, and much of it's being delivered now. We've also gotten tremendous reviews from a lot of people. They can't believe how fast it's coming. I mean, when I hear they have an order of 55 million masks, and that's just one order. That's one order out of many. And that there are many millions of masks beyond that are, and I keep saying, how is it possible to use so much? But that's the way it is. And part of that is because... Khi mà tôi thấy là mỗi ngày mà dùng tới 5 triệu khẩu trang thì tôi cũng nói là tại sao lại sử dụng nhiều vậy. Tôi đưa một cái một cái lô hàng 55 triệu khẩu trang mà nói là đã hết rồi, thì tôi thấy hơi lạ, và bây giờ tôi cũng không muốn hỏi chi tiết, miễn là vậy thì tôi cho tăng cường cái mức lượng sản xuất khẩu trang thôi. Cho nên thành ra tôi mới đưa hỏi tới vấn đề là nếu mà mọi người có thể có cái thiết bị để mà khử trùng khẩu trang thì nó sẽ giúp cho vấn đề mà cứ đòi hỏi là khẩu trang bị thiếu, nhất là những người mà chữa bệnh. I was the one that closed the country down. I was the one that closed the, you don't write that or you don't say it too much, certainly on CNN. But I just read an article yesterday that by closing the country down so early, very early, we saved tens of thousands and much more than that lives. So
you know, you might want to report. Ông nói là thật sự là chỉ có nói những cái điều tiêu cực, còn những điều tích cực nếu mà Mỹ không đóng biên giới sớm với lại Trung Quốc thì có thể là Mỹ hiện giờ giống như Ý. Tại vì tất cả khi mà đóng cửa đường vô Mỹ thì là những người Trung Quốc họ đổ qua bên cái đường Âu Châu, cho nên thành ra Âu Châu mới trở thành cái nạn bên đó. Và bây giờ từ bên Âu Châu họ đã đổ vào Mỹ, cho nên thành ra các bạn không nói về cái vấn đề gì tốt tôi đã làm, mà các bạn chỉ có soi vào những cái điều mà tôi chưa được tốt, chưa hoàn hảo, cho nên thành ra tôi không thích những cái thông tin nó gọi là tiêu cực là vậy, là không nhìn cái mặt tốt mà toàn là nhìn những cái mặt sai của nó. Stockpile has been distributed to many states, first orders, second orders, and on a daily basis adjudicating that. If there are shortages in your hospital system, I can't tell you of Dr. X, Y, Z, that needs to be clearly iterated to the local emergency management. Are you seeing those hospitals talking about this? We were on the phone 2 nights ago or 3 nights ago with over 2,000 hospitals or hospital systems sharing best practices from Seattle, where they've been very innovative, pioneering some of these areas. When there is a shortage, they need to go through their emergency management. It goes directly up to the FEMA system, which really rocks. It really works very, very well. And then there's a distribution of the stockpile. Now, the stockpile isn't infinite. That's why it's being replaced by all the orders, but mask supplies go out on a daily basis as they are needed and requested through the FEMA system. I don't know, Administrator Gaynor, whether you want to add to that. Just to reiterate what Brett said, we don't take lightly what you just read. You know, I mean, I get the calls every night, the way you get emails. It's a serious issue. We don't want that to happen, but it is happening. You're not making things up. I know that because I'm experiencing myself. But what you just heard about the different avenues, some of which aren't even recognized, about how you can get help through the FEMA process, in addition to the large amounts of additional PPE that's coming into the system. We hope that very, very, very soon we're not going to get those kinds of real life difficulties. Yeah, there's a question about the timeline here, and even FEMA can't quite answer what the timeline is. Days, weeks. Yeah. Sooner than weeks. It's going to be days. I would hope. You know, we're going to try to make it days to the best possible way we can. And again, what we're doing is we're trying to help the states get things faster. Ông đang nói là chính phủ liên bang hiện giờ là đang làm mọi cách để giúp cho chính phủ của tiểu bang biết là những tiểu bang như New York, như Cali và tiểu bang Washington đang ở trong vấn đề khốn đốn vì cái số lượng ca tăng nhiễm, cho nên thành ra liên bang làm mọi cách để giúp cho hỗ trợ cho tiểu bang. It comes back. It is genius. It comes back, and it's too bad. But I think the people working on this have been incredible. The job they've done has really been incredible. But there's tremendous amounts of not only masks, of ventilators and respirators and everything you can think of. It's all being much of it, and almost I could say all of it is being manufactured right now. Steve, please. Yesterday there were questions about the use of this malaria drug. Have those questions now been resolved? Đang nói về cái vấn đề thuốc trị sốt rét có sử dụng hay không? I know New York is getting, I think, 10,000 units, and numerous other people. It's really, it could be the malaria drug plus the Z-Pack, but and we're going to find out. Đó là sẽ sử dụng những cái thuốc trị sốt rét này để coi cái hiệu quả nó như thế nào. Và tổng thống nói là những gì tôi thấy mà sử dụng được là tôi cho sử dụng, mình đâu có mất mát gì đâu. We have a lot of very sick people right now in hospitals all over the place. And speaking with the governor, New York, Cuomo, I said, how's it look? He's got a lot of sick people. So we're going to be delivering a lot of samples to New York and other places, and we're going to find out very shortly whether or not it's going to work. I feel very confident. Đã đưa ra hết tất cả những cái bộ mà thuốc trị sốt rét này để coi có sử dụng được hay không. Nếu sử dụng được thì càng tốt, không có gì cả. Ông nói vậy, ông nói là ông ủng hộ.
những cái gì mà có khả năng để mà trị thì cứ sử dụng, không có gì để phải mất cả. Nếu mà sử dụng được cái thuốc sốt rét này, sử dụng được thì coi như một món quà của Thượng Đế cho nhân loại. Đó là corona này có ảnh hưởng tới những cái kinh doanh của ông hay không, của kinh doanh của tổng thống không? But you know, I'm very under-levered and everything, so that's good. But is it hurting yeah, it's hurting me and it's hurting Hilton and it's hurting. Không phải chỉ tôi không, mà tất cả chuỗi khách sạn đồ đều hết. Very few businesses that are doing well. Now there are some that are, like as an example, the Walmarts of the world, because everybody's lined up to get things and stock up their house and this and that. But sure, it hurts my business, but... And did you or anyone in your administration talk to anyone at the Trump Organization about the potential effects of the coronavirus? No, I didn't speak to anybody. I speak to my sons, but I talk about the coronavirus, but not as it pertains to my business. They basically follow the rules. When they say close them down in New York, we close them down, or wherever they maybe have. I actually have them all over the world. And when they say close them down, we close them down. Tôi chỉ nói chuyện với con trai tôi về cái vấn đề điều hành công ty thôi. Tôi không để người nào ở trong nội các của tôi nói chuyện vấn đề kinh doanh với lại gia đình tôi cả. Khi mà tôi nghe vấn đề mà ở bên Bộ Y tế mà đưa ra những khuyến cáo đóng cửa thì tôi vẫn cho gia đình tôi, con cái tôi vẫn tuân thủ thôi. I mean, I just don't know what the government assistance would be for what I have. I have hotels. Everybody knew I had hotels when I got elected. They knew I was a successful person when I got elected. Tôi hiện giờ không quan tâm là vấn đề là những cái gói kích thích kinh tế có hỗ trợ những doanh nghiệp của gia đình tôi hay không. Nhưng mà khi mà tôi tự trở thành tổng thống thì ai cũng biết tôi là một doanh nhân, thì dĩ nhiên là tôi có những cái tập đoàn. You know, research and things, but as far as the hotels and everything, I mean, I have to do what everyone else is doing. I would probably. Tôi tuy là chức vụ tổng thống nhưng mà với tính cách là điều hành doanh nghiệp thì gia đình tôi và gia đình tôi cũng sẽ áp dụng theo luật của những doanh nghiệp khác, không có gì đặc biệt hết. Hotels, clubs, things like that, where people get together, I would think would be a good practice to close them up. Go ahead, please. Mr. President, as you know, we've been talking a lot about masks. We've also talked about how not everyone needs to take a test. What about a temperature test? As we know, we all came into this room and got tested before we entered. Well, I do it. I have temperature tests, and I didn't ask everybody here, but I wouldn't. Saving of those many weeks was a tremendous thing, and when they keep talking about acting early, that was the ultimate act. That was the biggest act, because we didn't. And then I also closed Europe early, very early, and I took a lot of heat for that too. But that was a good thing. Now they're doing similar. Dũng đang trở lại và Dũng. I didn't act late. I acted early. I acted. Muốn cho quý vị thấy là ông nói nãy giờ là ông tổng thống nói đơn giản là đừng nghĩ là trong một cái cuộc chiến nào chúng ta không có thương vong. Mỹ và tất cả những nước nào cũng vậy đang đương đầu với con Covid này đều có thương vong. Cho nên quan trọng nhất là đối với nước Mỹ là làm sao giảm thiểu thương vong mà vẫn thắng được cuộc chiến này. States have kind of done these different measures. We've seen California order one thing, New York, just been similar. Do you want all of the states to do one uniform? No, they can do what they want to do. If California can get a mask sooner than we can get it for them, through all of the things we're able to do, I mean, we're going to end up with a big oversupply at some point. At some point. Nếu tiểu bang nào mà có thể có những cái nguồn cung cấp thiết bị cứ sử dụng và chính phủ liên bang sẽ trả tiền lại, nhưng tôi chỉ sợ là trong vòng một thời gian ngắn vì mỗi tiểu bang cứ đi làm đơn phương như vậy thay vì liên lạc với liên bang thì trước sau gì chúng ta sẽ có dư rất là nhiều thiết bị, nhưng mà không sao, dư còn hơn là thiếu, và làm sao cũng được miễn là trấn an cho công chúng. And in particular New York. But if somebody can do something faster, if they can order that mask faster than us, I want them to be able to do it. Nếu ai mà có thể và tiểu bang nào mà có thể mà đặt hàng sớm hơn liên bang thì cứ đặt. States where they have 2 people or 3 people, and those people are in quarantine, and you can't put on them what you're putting in New York, where you do have a tremendous problem. I mean, we have large portions of the country, Middle America, where
you know, they have a few people. So it may be a time, I hope that never happens, where we need to take very drastic action. But right now, that's not in the same ballpark. Yeah, go ahead, please. We're day 6 into your 15 days of recommendations. Yes. A lot of people are following them. Some people are not. Yeah. Do you think the American people are doing enough right now to slow the I think they coronavirus? are, and some people are not. Trong cái ngày mà 15 ngày mà ông khuyên là mọi người nên án binh bất động thì hôm nay là ngày thứ 6 rồi, ông nghĩ là người Mỹ đã làm đúng theo cái vai trò và trách nhiệm chưa hay là cần phải làm thêm? Thì Tổng thống nói là tôi nghĩ là họ đã làm đúng cái vai trò và trách nhiệm của họ. I just want to say I'm going to negotiate a very large transaction, and I've been negotiating it for 2 days. So I'm going to take one or two more questions, and then I'm going to leave it to Vice President Pence. Tôi sẽ nhận thêm một vài câu hỏi nữa vì tôi còn phải tham gia một cái cuộc thương lượng. Chúng ta cũng biết ông nói chữ thương lượng đây là một cái gói kích thích kinh tế và hỗ trợ tiền cho công dân Hoa Kỳ. He's a very good friend of mine. You take a look at Shinzo Abe. He's a great gentleman. Ông đang nhắc tới thủ tướng của nước Nhật. Ông nói đối với ông là đây là một trong những vị lãnh đạo tuyệt vời và trong mọi tình huống thì luôn luôn là Mỹ và Nhật luôn là những người bạn đồng hành sát cánh bên nhau. Và chúng tôi vẫn tiếp tục nói chuyện về vấn đề mà thương lượng về bên kinh tế. And I know he's going to make it soon. I don't know what it's going to be, and I didn't think I should be influencing it at all. I mean, the job that Japan has done on that venue. Về cái quyết định mà có dời ngày hoặc có thay đổi Thế vận hội hay không, đó là toàn bằng quyết định của người Nhật. Tôi nghĩ là họ đã làm tuyệt vời và tôi không muốn can thiệp vào. Well, you know, when I learned, I started doing the closing. So, you know, probably around that time. We didn't learn much. I think you're going to ask a little bit about China responsibility. I do think that, again, I have great respect for China. I like China. I think the people of China are incredible. I have a tremendous relationship with. Tôi tôn trọng Trung Quốc. Tôi thích người Trung Quốc. Tôi nghĩ là họ có khả năng. We didn't know about it until it started coming out publicly. But I wish they could have told us earlier about it because we could have come up with a solution. Nhưng tôi nghĩ là họ đáng lẽ là nên nói sớm với lại nước Mỹ hơn khi mà họ đã khám phá ra sự việc này. Cho tới lúc mà chúng tôi khám phá ra là nó đã tới cận bờ của tới lãnh thổ của nước Mỹ rồi. They didn't have that time. They read about it in newspapers like everybody else. Vì Trung Quốc không có làm việc với lại CDC và Sở Y tế, Bộ Y tế của Hoa Kỳ. Cho nên họ vẫn bích hết thông tin và chúng tôi nhận được thông tin cũng giống như mọi người vậy đó. Chúng tôi nhận được thông tin là đọc qua báo chí, truyền thông. Và khi mà nó chạm với tới lãnh thổ của nước Mỹ thì chúng tôi mới biết tới cái nạn corona. That they were having a problem because they were having a big problem and they knew it and I wish they could have given us an advance. Còn đối với Trung Quốc là họ đã biết họ có cái nạn này mà họ giấu và họ đúng ra là họ phải cho nước Mỹ biết sớm. Thì chúng tôi cần có những biện pháp để siết chặt lại hơn nữa thì nó sẽ tránh cái tình trạng hôm nay. It would have been much better. Yeah, please. Follow up on that because as you were saying, China was extremely secretive about this. Several of your advisors have been warning, have been critical of China. Secretary Pompeo was talking about it yesterday, and he had been saying so for quite some time. So why then, on January 24th, did you tweet that China has been working very hard to contain the coronavirus, that the United States greatly appreciates their efforts and transparency? Because it's true. Because it's true. China has worked very hard. Nếu ông nói như vậy thì tại sao ngày 24 tháng 1 ông còn có những cái lời mà gọi là vinh danh khen Trung Quốc, nói là mình phải vinh danh và khen những cái hành động của họ cho tới ngày hôm đó. Ở trong cái cuộc chiến này không có người nào có lợi cả, luôn cả Trung Quốc cũng đang thiệt hại rất nặng nề. Mình trong những cái mẫu đối thoại của tôi với lại Chủ tịch Tập Cận Bình, tôi chỉ nói là đáng lẽ là các vị phải cho chúng tôi biết sớm hơn.
tests, on number of ventilators in the federal stockpile? Well, I'm going to leave that up to Dr. Fauci and everybody else. And I think the answer is we want to share them. I would imagine we want to share the numbers as Admiral. Do you want to discuss that? 500 billion masks that you cited, they're due for delivery in 18 Not months. billion. No, not billion. 500 million masks, Yeah. excuse me, thank you. I said, wait a The minute. half a billion masks, they're due for delivery according to HHS within 18 months. The last number on ventilators we had was 12 to 13,000. You know, when we had in the stockpile, we had thousands in a stockpile, thousands ready to go. That's a lot. All of a sudden, you need hundreds of thousands, and you're not talking about, the mask is whether. Quý vị đang hỏi về vấn đề máy hô hấp, máy hỗ trợ hô hấp. Quý vị nó là một cái máy chứ nó không phải là một cái thiết bị nho nhỏ mà quý vị nói là cần cả triệu cái qua đêm. Dĩ nhiên là sản xuất không có một quốc gia nào mà có cái số lượng đó qua đêm hết. Dĩ nhiên là Mỹ đang có và không có thiếu hụt, nhưng chúng ta cũng đang sản xuất. These companies are making them right now, but to think of these numbers, it's pretty. Và tất cả không phải chỉ có một công ty mà nhiều công ty của nước Mỹ đang sản xuất những cái máy mà nó là hệ thống mà hỗ trợ hô hấp. Thì các bạn đừng có nghĩ là là chỉ có qua đêm búng tay là nó có ngay. Đây là hệ thống. Of the American people and our healthcare professionals that are stepping forward, healthcare around America. Have the support they need, that our patients that are struggling with recovering from coronavirus have the equipment they need, and we'll have a lot of detail on Monday as we continue to assess. 8 days ago, that we would have 1.4 million tests on board by the end of this week, by today. Do we have that? Can you give us the number that we have? Let me let Admiral go. I'll speak to them. So I'm going to answer your question and then try to persuade you to stop asking about a specific number, okay? So from March 2nd to March 14th, we have put over 10 million laboratory tests into the U.S. commercial market, and we expect that by March 28th to be well over 27 million into the market. So that answers your question, and let me tell you why it's not the right question. Not every lab can run every test. Not every test is completely self-contained. So the more important question is not how many tests are in the market. We got them in the market, but it's to make sure that every segment of the market has the kind of. Ai cũng đặt ra cái câu hỏi là hiện giờ chúng ta có bao nhiêu bộ xét nghiệm? Ông trả lời là không phải có cái chính quyền địa phương nào cũng có khả năng để sử dụng những cái bộ xét nghiệm. Những bộ xét nghiệm nó đã có hết rồi, nhưng cái chức năng của cái bộ y tế họ chưa đủ nhân lực để mà sử dụng những cái bộ xét nghiệm đó. In the strategic national stockpile. So it's not 13,000 anymore, it would be a lower number. Would that be fair to say? Masks or The ventilators. I'm sorry, the respirators. Thank you. We're trying to understand if the things we have been told sitting through these briefings for many days are happening and getting into the hands of the healthcare providers. You understand it. You understand it. You're an intelligent woman, Kelly. You understand exactly what he's saying. And what he's saying is rather incredible, because we inherited an obsolete, broken system. And when you hear the number of tests that we'll be providing and are now, it's incredible. And I've heard a lot of governors say the same thing. We took over an obsolete, broken testing system that wouldn't have worked for even a small problem, let alone one of the biggest pandemics in history. And what these gentlemen have done is incredible. I am going now to negotiate. Tôi thấy là tất cả hiện giờ mọi người cứ đặt cái câu hỏi nói là chính quyền hiện tại, chính quyền hiện tại. Tôi đã thừa hưởng, chính quyền Trump thừa hưởng từ một cái chính quyền trước đây mà chưa chuẩn bị đầy đủ, đừng nói chi là để giải quyết những cái dịch nhỏ thôi, đừng nói chi đại dịch như bây giờ. Cho nên hiện giờ là chính phủ hiện tại đang làm rất nhiều khả năng, làm nhiều thứ mà trong một vài ngày sắp tới thôi nó sẽ chỉnh đốn mọi thứ. Cho nên mọi người đừng có tập trung vào cái vấn đề mà hỏi là chính quyền hiện tại đã làm gì, chính quyền hiện tại đã làm gì, thì cái đó là cái điều mà tôi nghĩ là nó không đúng cái tiêu chí và không có động viên những người họ đang đứng mũi chịu sào và họ đang lo cho cái vấn đề mà an ninh của nước Mỹ và luôn cả vấn đề an toàn của nước Mỹ. Cho nên thành ra một lần nữa tôi xin khuyên mọi người rằng hãy tập trung vô vấn đề là hiện tại chúng ta đang làm gì và sắp tới chúng ta làm gì. Đừng nghiêng về nói là lúc trước sao không làm cái này, lúc trước sao không làm cái kia. Thì đó là cái suy nghĩ của Tổng thống Trump và ông luôn luôn là như thế. Và chúng ta cũng Dũng cũng có những cái suy nghĩ và Dũng suy nghĩ giống như ông, và Dũng cho rằng là hiện tại là chúng ta nên
thống nhất đoàn kết để mà giải quyết những chuyện gì mà sắp tới, chứ không thể là chúng ta lo những chuyện gì nó đã xảy ra và ngồi đó vạch lá tìm sâu. Những người đó là những người Dũng cho rằng không có đóng góp vô cho cái công cụ. Cho nên thành ra một lần nữa sáng hôm nay là cái sáng mà chính phủ đã gửi đến những cái thông tin, và quý vị cập nhật thông tin tại đây về cái gói kích thích kinh tế. Mọi người mà Dũng nghĩ người Á Châu của chúng ta đang quan tâm về cái vấn đề kích thích kinh tế và kích thích cho những người dân hỗ trợ, thì hiện giờ con số đã lên tới gần 2 tỷ 2.000 tỷ, bằng tương đương với lại 10% của GDP của Hoa Kỳ. Và ngày thứ Hai này là cái ngày mà Lưỡng viện sẽ bỏ phiếu và sẽ có con số cụ thể. Thì tại cái kênh này của Dũng Taylor, quý vị có những thắc mắc về đây thì quý vị cập nhật thông tin tại đây, đăng ký, subscribe và chia sẻ. Cảm ơn quý vị sáng hôm nay. Coi như đây là tiết mục cà phê sáng hơi trễ đối với đến với kênh Dũng Taylor TV và khán giả của kênh Dũng Taylor TV. Xin kính chào quý vị và hẹn quý vị trong những chương trình tương lai.